Cérébrale, et puis après on parlera de l'IRM, avec les différentes techniques d'IRM qui existent. Hôm nay chúng ta sẽ làm việc với hai phần đầu là CT scanner thần kinh và phần sau là cộng hưởng từ. Le scanner et l'IRM sont des examens qui sont très utilisés en neuroradiologie. CT scanner là thăm khám rất là thường hữu dụng và thường dùng trong chẩn đoán thần kinh. Ce sont des examens qui sont complémentaires, c'est-à-dire que ça ne donne pas les mêmes renseignements. Les examens ne donnent pas les mêmes renseignements. Parfois il faut faire un scanner, c'est mieux qu'une IRM, parfois l'IRM est mieux que le scanner. CT scan là thăm khám bổ trợ, có thể kết hợp với cộng hưởng từ hoặc là không cần. Le scanner c'est bien pour la plupart des situations d'urgence. CT scanner để được dùng trong chẩn đoán trong trường hợp cấp cứu thần kinh. C'est performant pour les traumatismes crâniens par exemple. Ví dụ như là chấn thương sọ não. On utilise beaucoup pour les accidents vasculaires cérébraux, surtout les hématomes. Hoặc là những tai biến mạch máu như là máu tụ sọ. Quand on cherche une hydrocéphalie. Les hydrocéphalies. Não ống thủy. Par contre, l'IRM est supérieur au scanner lorsqu'on veut voir des choses un peu fines. Cộng hưởng từ thì ưu việt hơn CT scanner ở chỗ là tổn thương tinh tế. Par exemple, si on veut voir les nerfs crâniens, l'hypophyse, sont des petites structures qu'on voit mieux en IRM. Những tổn thương vào thần kinh sọ hoặc là tuyến yên, những cái cấu trúc rất là nhỏ. On fait des bilans d'épilepsie, l'IRM est très supérieur au scanner. Đặc biệt là trong bilan động kinh thì cộng hưởng từ rất là nhạy và tốt. De façon générale, l'IRM montre mieux les lésions. Il y a des lésions qui sont peu contrastées au scanner, qu'on voit beaucoup mieux en IRM. Những cái tổn thương mà không rõ độ cảm quang ở trên CT thì trên cộng hưởng từ sẽ đánh giá tốt hơn. Alors, comme c'est pour le scanner, je vous parlerai de la technique d'examen standard et puis des techniques un peu complémentaires. Chúng ta sẽ đi từ những cái kỹ thuật cơ bản đến kỹ thuật phức tạp hơn cao. On verra comment faire un ange scanner, comment faire un scanner de perfusion. Làm thế nào để chụp được cái scanner mạch máu và scanner tưới máu. Et puis on verra rapidement comment interpréter un scanner cérébral. Và cách đọc một cái phim CT sọ não. Donc, le scanner, ça utilise les rayons X, c'est un examen irradiant. CT scanner là một thăm khám sử dụng tia X ion hóa. On va envoyer des rayons X à travers le patient et de l'autre côté de la tête, on va récupérer les rayons qui n'ont pas été absorbés par les tissus. Sử dụng tia X đi xuyên qua sọ não và ở phía bên đối diện thì sẽ thu nhận tín hiệu hình ảnh. On a un tube à rayons X qui va envoyer des rayons à travers le patient et de l'autre côté, on va récupérer avec des détecteurs les rayons X qui n'ont pas été arrêtés par le corps. Một phía thì là dùng tia phóng phát tia X, nó xuyên qua cơ thể, xuyên qua sọ não, còn ở phía kia thì sẽ hấp thu lại những cái tia đó. Le tube à rayons X il tourne autour du patient. Cái bộ phận phát này sẽ di chuyển quanh bệnh nhân. Et les détecteurs, les rayons qui n'ont pas été absorbés sont en face et ils tournent en même temps. Và cái bộ phận nhận tín hiệu nó cũng phía đối diện cũng quay đồng thời. Et après, pour chaque coupe, l'ordinateur du scanner va reconstruire une image. Và ở mỗi một lát cắt thì máy vi tính sẽ tái tạo lại hình ảnh. Cette image, elle va être en échelle de grille, blanc ou noir, en fonction de l'absorption des rayons X. Tín hiệu hình ảnh này sẽ thể hiện ở trên cái thang xám. Cái hình ảnh thang xám là phụ thuộc vào cái độ hấp thụ tia X của mô. Les structures qui sont très radio-opaques, comme l'os ou les calcifications, vont apparaître en blanc sur les images. Những cái cấu trúc mà chứa ít nước như là xương thì sẽ cảm thấy và có hình ảnh sáng ở trên CT. Les structures qui arrêtent peu les rayons, comme la graisse, comme l'air, vont apparaître en noir. Những cái tổn thương khác thì sẽ hấp thụ tia X thì sẽ có hình ảnh tối. Il y a différents types de machines.
Autrefois, on avait les scanners séquentiels, c'est-à-dire que le malade est installé sur la table d'examen, on fait une coupe de scanner, on obtient une image, après la table elle bouge d'un cran, on fait une autre image, etc. Có rất là nhiều loại máy chụp CT. Bệnh nhân sẽ được đưa vào một cái bàn chụp và cái máy nó sẽ quay vòng quanh theo cái trình tự xoáy ốc cắt theo từng lát cắt. Il y a des scanners à rotation continue où le tube et les détecteurs tournent en permanence autour du malade, ça ne s'arrête pas. La table elle avance comme ça sans arrêt. Et pendant qu'elle avance, on fait les images. Khi mà bóng phát tia thì cái bàn bệnh nhân sẽ di chuyển liên tục. En face du tube, il peut y avoir un seul détecteur, on appelle ça un scanner monobarrette. Khi mà phía bên đối diện của cái bóng phát tia chỉ có một cái detector thì gọi là chụp một dãy. On peut avoir plusieurs détecteurs, 6, 12, 64, 128, etc. Et à chaque fois que le tube tourne, on aura 128 images. Cái này thì sẽ có máy chụp đa dãy, nhiều dãy hơn. Avec les scanners spiralés, on obtient un volume d'images, et après on peut reconstruire, faire des images de bonne qualité, en coupe sagittale, coronale, comme on veut, les images sont de bonne qualité. Khi mà tín hiệu hình ảnh thu được thì sẽ dạng là thể tích và được tái tạo theo cái mặt phẳng khác nhau, axial, coronal hoặc sagittal. Voilà, puis aussi des scanners matriciels, c'est un peu l'équivalent des scanners multibarrettes avec beaucoup de barrettes, on va dire. Cộng CT xoắn ốc tức là CT đa dãy có nhiều dãy đầu dò, dãy detector. Donc, actuellement, la plupart des scanners sont des scanners spiralés, multibarrettes. Thường thì sẽ sử dụng cái CT xoáy ốc, nhiều đầu dò, nhiều detector. Plus il y a de barrettes, meilleures sont les images. Càng nhiều cái detector thì chất lượng hình ảnh phân giải càng cao. Plus il y a de barrettes, plus les acquisitions sont rapides. Và cái thời gian chụp sẽ nhanh hơn. Autrefois, les scanners séquentiels, il fallait 5 ou 10 minutes pour faire un scanner cérébral. Maintenant, il faut 5 secondes, 10 secondes. Trước đây chỉ cần phải 10 phút để chụp một cái CT sọ não, bây giờ chỉ khoảng vài giây thôi. Les scanners spiralés permettent de faire des images d'angiographie de bonne qualité, par exemple. Thì chỗ này các bạn nhớ là cái hiện nay cắt của nó có hai cái loại hệ thống máy cắt là cắt nháp một này. Và thứ hai cắt dạng xoắn ốc tức là cắt phát tia liên tục và bàn dịch chuyển liên tục. Còn cái đoạn trên tức là bệnh nhân phát tia xong dừng lại, cắt sau là bàn thì dịch chuyển xong lại phát tia từ dừng nhát một, chính vì thế thời gian cắt lâu hơn 50 phút. Còn cái này cắt xoắn ốc tức là có liên tục, kèm theo nữa là cái dãy đầu thu thì làm cho cái thời gian cắt nhanh hơn, cắt thể tích và chúng ta chụp mạch máu tái tạo thì trên mặt phẳng tốt hơn. Alors actuellement, presque tous les scanners ils sont fixes, ils sont dans les services de radiologie. Le scanner il est installé pour 10 ans par exemple, et il ne bouge pas. Thông thường những cái máy CT scanner sẽ được đặt cố định vị trí ở trong khoa chụp hình ảnh 5 đến 10 năm, không thay đổi vị trí. Il commence à y avoir maintenant des scanners installés dans les ambulances. Par exemple, pour les accidents vasculaires cérébraux, pour gagner du temps, on peut faire un scanner cérébral dans l'ambulance pendant que le malade vient à l'hôpital. Ngày nay thì có cả cái loại máy CT scanner di động, tức là người ta ứng dụng trong trường hợp cấp cứu mà cần phải tiết kiệm thời gian cho bệnh nhân thì người ta sẽ chụp ngay tại bộ phận cấp cứu. Ça commence juste. Aux États-Unis, il y en a un petit peu. En France, il y en a, mais c'est encore en évaluation. C'est pas encore la routine. Ở Mỹ thì đã áp dụng rất nhiều, còn ở Pháp thì đang tiến hành. Il y a des scanners qui sont couplés à un PET scan. Một cái ứng dụng nữa là PET scan. Ça, c'est très utilisé en oncologie, en cancérologie. PET scan thì được ứng dụng chủ yếu trong lĩnh vực ung thư và ngoại khoa. On fait à la fois un scanner normal, et puis dans le même temps, on injecte un produit radioactif pour voir les cellules tumorales. PET scan là hoạt động đồng thời của một cái CT scanner thông thường cắt bình thường và có kết hợp tiêm dược chất phóng xạ. La plupart des scanners ils utilisent une seule énergie. Presque tous les scanners là, au Vietnam, ils utilisent tous une seule énergie, un certain niveau d'énergie. Il y a des scanners qui permettent d'étudier sélectivement certaines molécules. Par exemple, on peut faire de l'imagerie que de l'iode. On appelle ça le scanner multispectral. C'est assez compliqué.
Cái chụp PET-CT này thực ra nó có nhiều loại dược chất phóng xạ khác nhau tùy theo cái mức năng lượng thôi. Thì hiện nay chúng ta thì hay ở Việt Nam chúng ta thấy là chỉ có mỗi cái loại là FPG thôi. Nhưng thực ra nó có rất nhiều loại dược chất phóng xạ tùy để cho phù hợp tùy cái chụp cái phát hiện các ung thư. C'est encore très peu utilisé en neurologie, c'est pas beaucoup utilisé. Il n'y a pas beaucoup d'indications en neurologie du scanner spectral. Cái này phát hiện chủ yếu trong cái ung thư, nhưng cái chỗ phần này thì cái scan tức là nó gắn cố định, còn cái loại scan mobile tức là scan gọi là các đơn vị tính dạo ấy, giống như chụp cái quang dạo chúng ta vác đi trên máy ở trên màn hình dạo. Bon, ça coûte très cher. L'avantage, c'est qu'on peut injecter moins d'iode, on voit beaucoup mieux. Même si on n'injecte pas beaucoup d'iode, on peut réduire de beaucoup la quantité de d'iode qu'on injecte. Cắt lớp vi tính hiện nay chúng ta thấy là cái loại mà radar phổ ấy, thì chúng ta sử dụng cái mức năng lượng rất thấp thôi. Mặc dù chúng ta sử dụng cái năng lượng thấp nhưng mà với thuốc phản quang cũng ít, chúng ta có thể làm cho cái độ tương phản tối đa tốt hơn và có cái vai trò chẩn đoán rất là tốt, giảm đi nhịp sẹt. Parfois au scanner habituel, on est gêné par les calcifications. Quand on regarde des plaques d'athérome, on a du mal à quantifier les sténoses, parce que l'iode et les calcifications ont à peu près les mêmes densités. Au scanner spectral, on peut effacer les calcifications, on peut regarder que le contraste, par exemple. Các lớp vi tính đa phổ này chúng ta nhất là trong trường nó hạn chế là những cái mà có vôi hóa, mà những vôi hóa mà chúng ta có tiêm cái thuốc cản quang iốt vào thì làm cho hai độ tương phản nó sát nhau, chúng ta đánh giá cái mức độ hẹp mạch có kia rất là khó. Chính vì thế mà cái đa phổ này chúng ta có thể làm cho cái độ tương phản nó khác nhau đi và chuẩn đoán chính xác là những mức độ hẹp nhất là như nào. Ça peut être intéressant aussi pour les contrôles d'embolisation. Quand il y a des coils et du matériel métallique, on peut effacer le métal. Đặc biệt là trong theo dõi những cái nút mạch, những cái vật liệu coi hoặc là những cái gen nút mạch. Ça existe, mais pour l'instant, je pense qu'il n'y en a pas au Vietnam, et même en France, il n'y a que 3 machines. On a une à Lyon, mais on ne l'utilise pas pour la neurologie, parce que ça n'apporte pas beaucoup de choses. Vì cộng đồng phổ này mình không phổ biến, ở Pháp thì chỉ có ba trung tâm như vậy. Ça, c'est les scanners mobiles pour les accidents vasculaires. Dans le camion, dans l'ambulance, il y a un scanner. Đây là hình ảnh của một cái máy CT di động ở trong xe cấp cứu. Donc ça, c'est un scanner spectral avec 2 tubes qui ont des énergies différentes. Vous voyez, 80 et 120 par exemple. Đây là cái máy CT phổ có hai cái ống phát tia khác nhau. Là, je parlais que du scanner normal. Bây giờ ông chỉ nói về cái CT thông thường thôi. Donc là, c'est la densité des différents tissus en fonction de l'absorption des rayons X. Đây là cái mức tỷ trọng khác nhau của mô phụ thuộc vào cái mức độ hấp thu tia X của mô đó. On mesure la densité des tissus en unité Hounsfield. Hounsfield, c'est un des inventeurs du scanner. Để đo cái tỷ trọng của các cái mô thì người ta dùng cái đơn vị là Hounsfield. Donc, par définition, l'eau, c'est 0, unité Hounsfield. Để xác định thì người ta lấy cái mức tỷ trọng của nước là chuẩn là 0 Hounsfield. Plus c'est radio opaque, plus c'est blanc. L'os, c'est entre 150 et 2000. Xương là tỷ trọng cao nhất, khoảng 150 đến 2000 Hounsfield. Les vaisseaux qui sont opacifiés par point de contraste, c'est autour de 150. Mạch máu mà sau khi tiêm thuốc thì khoảng 150. Les hématomes aigus, les caillots frais dans les vaisseaux, c'est 90. Những cái cục máu đông hoặc có những cái máu tụ mới thì là khoảng 90. La substance grise, elle est gris clair, autour de 40. Chất xám khoảng 40. La substance blanche, elle est gris foncé, autour de 30. Chất trắng thì thấp hơn một chút, khoảng 30. La graisse, autour de moins 100. Mỡ thì khoảng âm 100. Et l'air, autour de moins 1000. Và khí là khoảng âm 1000. Là, par exemple, qu'est-ce que vous voyez? Đây là ví dụ, chúng ta nhìn thấy cái tổn thương gì? Il faut toujours commencer par regarder la technique de l'examen. C'est un scanner, sans injection. Đây là một cái CT sọ không tiêm thuốc. Il y a une lésion qui est spontanément hyperdense à l'intérieur du cerveau. Elle est entourée de cerveau partout, donc elle est dans le cerveau.
Một cái khối tăng tỷ trọng tự nhiên nằm trong mô não. Elle est moins dense que l'os, hein, c'est pas une calcification, donc c'est du sang, c'est un hématome aigu. Là cái tỷ trọng thấp hơn xương một chút, nhưng mà không giống như là vô hóa. Nó là hình ảnh của một cái khối máu tụ. Il y a de l'œdème autour qui est hypodense. Và xung quanh là cái phần não bị phù cũng giảm tỷ trọng. Donc cette lésion, elle mesure à peu près 86 Newton-Feet, c'est comme du sang frais. Tỷ trọng của cái khối này khoảng 90 Pascal. L'hématome et l'œdème entraînent un effet de masse. Cái phù não và cái khối này nó gây ra cái hiệu ứng khối bị đẩy. Les structures médianes, elles sont déviées vers la droite. Cái đường giữa bị đẩy sang bên phải. Je vous rappelle qu'en imagerie, la droite elle est de ce côté, la gauche elle est de ce côté. Ở trên hình ảnh thì quy ước là bên phải là phía bên đối diện của khối. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Cái này thì các bạn nghĩ đến cái gì? C'est un scanner sans injection. Oui. Il faut le dire. Là CT không tiêm thuốc. Il y a une lésion qui est dans le cerveau, qui est entourée de cerveau, donc elle est à l'intérieur du cerveau. Đây một khối ở trong mô não. C'est une lésion hétérogène. Khối này nó có tỷ trọng không đồng nhất. Il y a une partie hypodense comme le liquide. Một cái phần tỷ trọng thấp và giống như là dịch não tủy. Une partie hyperdense comme du sang. Và một phần là tăng tỷ trọng giống máu của máu. Il y a des calcifications. Và những cái nốt vôi hóa. Et autour, il y a une zone hypodense, peut-être de l'œdème ou peut-être de la tumeur hypodense. Xung quanh của khối là có cái viền giảm tỷ trọng, có thể là phù, có thể là của khối. Ici, il n'y a pas beaucoup d'effet de masse. Và cái khối này thì không gây ra hiệu ứng đẩy nhiều. Il y en a un petit peu quand même, on voit moins les sillons en face de la lésion que de l'autre côté. Và cái tổn thương này thì vẫn nhìn thấy những cái mô rãnh cuộn não ở phía vỏ, ngoài của khối. Donc là, c'était une hémorragie dans une tumeur un peu kystique et calcifiée. Và đây là một cái tổn thương chảy máu trong một cái u có vôi hóa. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Và cái trường hợp này thì Alors, là, c'est avec injection, parce que le sinus sifflant, avec injection. avec injection. Thì có tiêm thuốc, thì có sử dụng thuốc của xoang tĩnh mạch và đám rối mạch vành. Donc là, il y a une image hypodense ici. Một cái tổn thương giảm tỷ trọng ở đường giữa. Elle est moins dense que l'eau. Nó tỷ trọng nó thấp hơn là dịch não tủy. La densité est autour de moins 100. Tỷ trọng này là dưới 100. Donc c'est de la graisse. Và khối này là một khối mỡ, tỷ trọng mỡ. C'est un lipome du corps calleux, autour du corps calleux. Un lipome autour du corps Đây là một cái u mỡ của thể trai. Donc avant de faire l'examen, il faut prendre des renseignements. Avant de faire l'examen, il faut avoir des renseignements. Pourquoi on fait l'examen et puis comment va le patient. Trước khi thực hiện kỹ thuật chụp thì chúng phải tìm hiểu những cái thông tin về bệnh nhân. Tại sao lại cần phải chụp phim? Il faut vérifier l'identité du patient, qu'on fasse le scanner au bon malade. Cần phải tìm hiểu thông tin về bệnh nhân. En neurologie, souvent il y a des patients qui ne peuvent pas parler, qui ont une aphasie, mais ils sont déments, ils ne répondent pas comme il faut. Trên những bệnh nhân có thể là không nói được, có vấn đề. Donc on vérifie l'identité du patient, c'est important. Thế cần phải tìm hiểu thông tin về bệnh nhân rất quan trọng. Pour les femmes, il faut vérifier qu'elles ne soient pas enceintes. Thì khẳng định là bệnh nhân không có thai. On sait que les rayons X entraînent un risque de malformation du bébé. Vì là TX sẽ có nguy cơ gây dị dạng ở trẻ phôi thai. Il faut éviter autant que possible de faire des examens irradiants chez la femme enceinte. Vì là chứng chỉ định tuyệt đối với những cái bệnh nhân có thai chụp CT. Il faut demander s'il y a des contre-indications à l'injection de produits de contraste. Tìm hiểu các cái thông tin bệnh nhân bị dị ứng với các loại thuốc. Donc il faut vérifier s'il n'y a pas une insuffisance rénale. Bệnh nhân có bị suy thận hay không? On n'a pas le droit d'injecter s'il y a une insuffisance rénale sévère. Và không được tiêm thuốc cẩn vang iốt cho những bệnh nhân bị suy thận nặng.
Est-ce qu'il y a des antécédents d'allergie aux produits de contraste iodés? Hoặc là những bệnh nhân đã có tiền sử dị ứng với thuốc cản quang iốt trước đó. On explique au patient comment va se faire l'examen, qu'il ne bouge pas du tout. Và phải chuẩn bị giải thích cho bệnh nhân trước khi tiến hành chụp. Bệnh nhân không được chuyển động, cử động trong quá trình chụp. En fonction de l'indication, on va choisir d'injecter ou de ne pas injecter. Les pathologies où c'est pas la peine d'injecter, par exemple les traumatismes crâniens. Và phải xác định xem là bệnh nhân đó có cần thiết phải tiêm thuốc cản quang hay không. Si on veut voir les vaisseaux, il faudra injecter. Nếu mà cần phải thì đánh giá về mạch máu thì mới cần phải tiêm thuốc cản quang. Encore une fois, il faut bien voir les renseignements cliniques, savoir pourquoi on fait le scanner. Và một lần nữa nhấn mạnh là cần phải tìm hiểu thông tin lâm sàng của bệnh nhân, tại sao lại cần phải chụp CT scan này. La technique ne sera pas la même selon ce qu'on cherche, selon l'indication. Kỹ thuật là không giống nhau ở các bệnh nhân. Si on doit injecter, on prépare le malade avant, on lui met une voie veineuse avant de l'installer sur le scanner. On n'attend pas de l'installer, sinon on perd du temps. Đối với những bệnh nhân mà cần phải chụp tiêm thuốc thì cần phải chuẩn bị đường ven vào trước khi đưa vào máy, trước khi đưa bệnh nhân vào máy chụp. Si on injecte, on doit prévenir que ça va lui chauffer dans le corps. Phải giải thích cho bệnh nhân là khi tiêm thuốc vào thì nó sẽ gây nóng. Alors quand est-ce qu'on va injecter? Các cái chỉ định tiêm thuốc. On suspecte une lésion tumorale, Thì chúng ta nghi ngờ một cái tổn thương u, une infection, un abcès, un empième, une méningite. một cái tổn thương nhiễm trùng như là áp xe hoặc là viêm màng não. Si on veut voir les vaisseaux, à ce moment-là, on fera plutôt un angioscanner. Những cái tổn thương mạch máu não, động mạch, tĩnh mạch thì cần phải tiêm thuốc. Bien, si on doit étudier la perfusion cérébrale, au scanner, on doit injecter. Hoặc là CT tưới máu. Alors, le délai entre l'injection et l'acquisition des images est quelque chose d'important. Cái thời gian trễ của các kỳ tiêm thuốc này rất là quan trọng. Si on veut voir des tumeurs, des métastases, par exemple, il faut attendre 2 ou 3 minutes que le prêt de contraste il est bien circulé, bien imprégné la tumeur. Đối với những cái bệnh cảnh u hoặc là di căn thì cần phải chụp thì trễ từ 2 đến 3 phút để đủ thời gian cho cái thuốc nó được lưu thông